Xem nào. Cái này như thế nào? từ từ đâu à, từ từ đó, mất nét rồi.
Ừ. cực kỳ. Cái này không phải trứng vịt lộn đâu nhỉ? Không, trứng vịt trắng đấy ạ. Đấy, vịt trắng. Đếm ta sự kiện của ta. Cái chả nó vẫn nuôi ấy này. Ăn đâu? Em được. Ta không để đấy, ta không nhờ người mua. Cái này bán nào đấy? Không xếp vào đây, không lấy ra, không xếp vào một năm. Ngon mà, mấy cái bào đến học cái bảo đấy, số 3 trứng nha. Học bún thấy đấy không? Trắng đấy ạ. Bác, cái này trứng này trồng em. Hai cái quả. Cho đây làm rồi. Vừa bắt 2 lần luôn. Hai quả là 50.000 cái thùng này. Cái đấy 10 quả. Vâng, được rồi. Trong 10 quả là năm nay nhé. Ở đến đây. Không còn nữa thì vâng vâng.
Đây thế có tiền. 25.000. Vâng. Có túi không ạ? Vâng. Nấu nấu. Quả to lấy. Thầy ơi, luộc thôi. 6, 8, 9 ạ. Đây là đá sao cả. Còn ăn từ lâu rồi. Để luộc ăn thôi chứ rán ăn nó chán lắm. Nó cứng. Không luộc ăn ngon mà. Vịt luộc thì nếu mà lôi bằng lúa không biết là ăn gì đâu. Luộc ăn ngon thế đó. Bây giờ còn chưa ăn tí nào. Cả trứng vịt lộn họ cũng chọn quả xanh. Xanh ăn béo hơn. Cho bọn nó. Hoa thì chẳng có bà mua hoa có đâu. Hôm qua là bán 4.000 cả lá mà. Ừ. Bắt kém đấy bạn. Không có lợt cái gì, có phải cái bắt. Ở đây Chạy đâu rồi nhỉ? Luộc lên xong rồi cắt ra sán lên, không cho măng cua vào cũng muốn. Luộc cả giá hả bà? Ở đây. Xấu quá đâu. Cao cái đầu nữa ra, không thể về kéo. có quả dài thì nó có lòng đỏ nhiều. Không, quả tròn lòng đỏ không nhiều. Nó làm một bánh ở công ty nó đập trứng vào nó biết. Thế á? Nó chuyên đập trứng ra để nó làm nó làm nó bánh chuyên đập trứng chuyên đập trứng làm bánh tôi đợt nó làm ở cái bánh bỏng. Bánh cho cô đi tiêu hết tiền. Mất 100.000 rồi. Nấu luộc lên ăn. À, nấu ăn luôn. Kho tàu ấy. Nó không dán Em về nấu ví dụ như là nấu đam quả chín kia hả mày? Nếu quả chín thì tầm lồ. Vậy mà ăn chín, ăn được xanh, nó đau. hết rồi à? Hết rồi. Lấy 15.000 đi. 12 đến nữa. Em mới có cái xanh, có cái bột.